Xin chào bạn, ngày hôm nay mình sẽ tô màu mèo xám nha. Xin chào bạn, ngày nay mình sẽ tô màu cái nồi bật cười nha. Xin chào bạn, ngày nay mình sẽ tô màu cá mập vui vẻ nha. Các bạn như vậy là mèo xám mình đã tô màu xong, nên các bạn xinh đẹp và thấy hay, hãy cho mình một lượt like và lượt đăng ký kênh ủng hộ mình. Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều. Như vậy là nồi mặt cười mình đã tô màu xong rồi, nếu các bạn xinh đẹp và thấy hay, hãy cho mình một lượt like và lượt đăng ký kênh ủng hộ mình. Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều. Như vậy là con cá mà vui vẻ mình đã tô màu xong, nên các bạn xinh đẹp và thấy hay, hãy cho mình một lượt like và lượt đăng ký kênh. Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin chào bạn, ngày nay mình sẽ tô màu con ong đóm nha. Xin chào bạn, ngày nay mình sẽ tô màu con gấu mèo.
Xin chào bạn, ngày nay mình sẽ mở con thỏ đáng yêu. Như vậy là con đó mình đã tô màu xong, mình các bạn thấy đẹp và thấy hay, hãy cho mình một lượt like và đăng ký kênh ủng hộ mình. Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều. Như vậy là gấu mèo mình đã tô màu xong, nên các bạn thấy đẹp và thấy hay, hãy cho mình một lượt like và đăng ký kênh ủng hộ mình. Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều. Như vậy là con thỏ đáng yêu mình đã tô màu xong, nên các bạn thấy đẹp và thấy hay, hãy cho mình một lượt like và đăng ký kênh ủng hộ mình.